읽은 말씀 중에 26절에 보시면 하나님이 이르시되 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고 그들로 바다의 물고기와 하늘의 새와 가축과 온 땅과 땅에 기는 모든 것을 다스리게 하자 하시고 이렇게 하고서 하나님 우리 인간을 창조하셨습니다. Hôm nay câu 26 thì rồi Đức Chúa Trời phán chúng ta hãy tạo dựng loài người theo hình ảnh của chúng ta, theo hình dáng của chúng ta và hãy để họ cai trị cá dưới biển, chim trên trời và gia súc và toàn thể trái đất và mỗi loài bò sát trên mặt đất. 우리의 모양대로 사람을 만들고 이렇게 말씀하셨습니다. Theo hình ảnh của Đức Chúa Trời. 우리 인간은 하나님 형상대로 지음 받았습니다. Con người trở được sáng tạo bằng hình ảnh. 그래서 오늘 제목이 창조 시대와 절대 망대 미션입니다. Hôm nay chủ đề là thời đại sáng tạo và sứ mệnh tháp cạnh tuyệt đối. 지난주 암송 구절은 천사 동원 히브리서 1장 14절입니다. Bài kỳ nhờ tuần trước sư huy động các thiên sư Hebrew đoạn 1 14. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 모든 천사들은 섬기는 영어로서 구원받을 상속자들을 위하여 섬기라고 보내심이 아니냐. 아멘. 금주의 암송들은 천국 시민권을 주셨다. 빌립보 3장 20절입니다. Bài ghi nhớ tuần này quyền công dân tiến quốc Philip đoạn 3 20. 함께 합독하겠습니다. 시작. 그러나 우리의 시민권은 하늘에 있는지라 거기로부터 구원하는 자 곧 주 예수 그리스도를 기다리노니. 아멘. 지난주 강단 말씀은 바울 시대 우상과 재창조 운동이란 제목으로 말씀 주셨습니다. Sứ điệp tuần trước thì thân tưởng thời Paulo và phong trào tái sáng tạo. 버려야 될 것이 있다. Có những điều cần phải từ bỏ. 누려야 할 것이 나온다. Có những điều cần phải tận hưởng. 찾아야 할 것이 있다. Có những điều cần phải tìm kiếm. 이런 내용으로 말씀 주셨습니다. Nội dung như vậy. 서론적으로 성경의 역사는 7시대로 구분을 하고 있습니다. M7 lịch sử kinh thánh có thể được chia thành 7 thời đại. 그 첫 번째 시대가 창조 시대입니다. Và thời đại đầu tiên chính là thời đại sáng tạo. 언제가 창조 시대냐? Thế thì bởi thời đại sáng tạo là khi nào? 아브라함이 출생한 주전 2166년 이전까지를 창조 시대라고 합니다. Đó là khoảng thời gian trước năm 2166 trước công nguyên, tức là trước khi Abraham ra đời. 그래서 태초부터 시작해서 그 주전 2165년 아브라함 태어나기 한 해 전이니까 2165년까지를 창조 시대로 구분하고 있습니다. Từ lúc ban đầu cho đến năm 2165 trước công nguyên được phân loại là thời đại sáng tạo. 아브라함이 어디서 태어났느냐? 메소포타미아에서 태어났습니다. Khi mà Abraham sinh ra từ Mesopotamia. 메소포타미아란 뜻은 두 강 사이라는 뜻입니다. 그래서 유프라테스 강과 티그리스 강 그 사이의 비옥한 지역에 거기 우루 지역에서 태어났습니다. Mesopotamia nghĩa là hai sông giữa thì là sông Euphrates và sông khác là hai giữa thì sống ở đây. 메소포타미아 지역에서 최초의 문명이 시작됐는데 그것이 바로 수메르 문명입니다. Từ Mesopotamia thì bắt đầu kiểu văn hóa thì là bắt đầu từ đây. 아브라함이 출생한 시대 배경은 메소포타미아의 화려한 도시 문명이 정점에 달했던 우루 제3왕조 시대입니다. Khi mà kể từ Đức Chúa Trời chọn Abraham, sau đó thì từ Uru thì thời đại tổ phụ. 하나님이 아브라함을 선택하셔서 인류 구원을 위해서
선택하셔서 이스라엘의 역사의 문을 연 시기입니다. Đức Chúa Trời chọn Abraham, sau đó thì bắt đầu mở. 그래서 아브라함부터 시작해서는 이제는 족장 시대가 되어지죠. Thì từ từ bắt đầu Abraham thì sau đó thì là bắt đầu thời đại dân tộc. 그 족장은 이제는 아브라함이 이삭을 낳고 이삭이 야곱을 낳고 야곱이 또 그 요셉과 또 여러 이제 아들들을 낳고 그렇게 되는데 그것이 바로 족장 시대죠. Thế thì là Abraham sinh ra thì Isaac, Isaac thì là Jacob thì bấm như vậy là cúc liên tục. 족장 시대 이전에 창조 시대에 중요한 네 가지 사건이 나옵니다. Thì trước khi thời đại đó thì có là sáng tạo thời đại. 창세기 1장 1절에 태초에 하나님께서 천지를 창조하셨다 그렇게 말씀하셨습니다. Sự kiện sáng tạo ban đầu thì sáng thế ghi đoạn 1 thì Đức Chúa Trời tạo những loài. 창조 사건입니다. Đây là sự kiện sáng tạo. 6일간 천지를 창조하시는데 우리 인간을 제일 마지막 날 6일째 창조하십니다. Trong 6 ngày Đức Chúa Trời tạo thế gian này, sau đó cuối cùng thì tạo con người. 어린아이가 태어나면 모든 거 다 준비해 놓은 채로 태어나잖아요. 마찬가지로 하나님께서 첫째 날, 둘째 날, 셋째 날 모든 거 다 준비해 놓으시고 제일 마지막 날 바로 하나님께서 우리 인간을 창조하신 것입니다. Thông thường bố mẹ thì trước khi sinh ra con thì chuẩn bị điều cái gì đó tất cả, thì giống như vậy thì Đức Chúa Trời sáng tạo thì thế gian này, sau đó thì cuối cùng tạo con người. 그러면서 오늘 31절에 보니까 저녁이 되고 아침이 되니 이는 여섯째 날이니라 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay câu 6 thì buổi đêm, buổi sáng thì đó là ngày thứ 6. 우리는 아침이 되고 저녁이 되니 첫째 날이다, 둘째 날이다 할 텐데 거기는 저녁이 되고 아침이 되니 이스라엘은 저녁 때 저녁 한 6시경에 해가 넘어가는 그 시간이 하루가 시작입니다. Thì thông thường thì Hàn Quốc thì tính thời gian là từ buổi sáng đến buổi tối, nhưng mà dần nước Israel thì ngược lại thì từ buổi tối và đến 6 giờ sáng. 그리고 7일째 되는 7일째는 안식일로 하나님께서 쉬셨습니다. Ngày thứ 7 thứ 7 thì là Đức Chúa Trời nghỉ. 그래서 우리가 안식일 날 하나님 앞에 예배하는 것입니다. Thì ngày chủ nhật thì chúng ta thờ phượng, có lý do. 이스라엘은 안식일이 금요일 저녁부터 토요일 저녁까지잖아요. 그런데 진짜 안식은 하나님 안에 있는 것이 안식입니다. Thế mà nước Israel thì từ thứ 6 đến thứ 7, nhưng mà nghỉ thật là chúng ta nghỉ trong Đức Chúa Trời. 그래서 우리는 주일날 예수님이 부활하신 날 안식일로 삼고 예배합니다. Thế ngày chủ nhật thì ngày phục sinh lại thì chúng ta thờ phượng. 초대교회도 안식 후 첫날 모였다 그랬거든요. 초대교회도 안식일 다음 날 모여서 예배를 했습니다. Thì hội thánh đầu tiên cũng như vậy, là ngày chủ nhật thì thờ phượng. 바로 그날이 주일날입니다. Đó là ngày chủ nhật. 하나님이 인간을 창조하시고 최고로 축복을 하셨습니다. Đức Chúa Trời tạo con người, sau đó chúc phúc lớn nhất. 생육하고 번성하여 땅에 충만하라. 그리고 땅을 정복하라. 땅을 다스리라 그러셨습니다. Thế mà sau đó thì là chinh phục thế gian này và cũng tận hưởng mọi thứ. 그러면서 선악을 알게 하는 나무 실과는 먹지 마라. 그걸 먹는 날에는 정령 죽을 것이다. 이렇게 말씀하셨습니다. Sau đó thì đừng ăn trái cây trong vườn. 최초의 언약을 주신 것입니다. Đó là giao ước đầu tiên. 두 번째 사건이 터지게 됩니다. Sự kiện thứ hai, 인간의 타락 사건입니다. đó là sự kiện phát sinh.
아담과 하와가 하나님 말씀 어겨서 에덴 동산에서 추방되는 사건입니다. Thì là Adam và Eva đuổi khỏi vườn Eden. 바로 창세기 3장 사건이라고 합니다. Đó là gọi là Sang Thế Ký 3. 인간이 하나님 말씀을 절대 망대로 여긴 것이 아니라 바로 자기 사정 따라서 자기 상황 따라서 말씀을 놓친 것이죠. Ngày hôm đó thì con người đầu tiên thì không phải suy nghĩ là sứ điệp của Đức Chúa Trời không phải giao ước thì cứ tùy do. 알고 보면 사탄이 하와를 속여갖고서 뱀을 통해서 속여서 인간을 타락시킨 것입니다. Thật sự là Satan thì lừa dối con người. 그 시대로 끝난 것이 아니라 지금도 똑같은 역사가 일어나고 있습니다. Thì bây giờ hiện tại là cũng liên tục giống như vậy. 하나님이 천지를 창조하셨을 때 하나님 보시기에 좋았더라. 그러면서 제일 마지막 날 6일째 인간을 창조하시고서는 심히 좋았더라. 인간을 창조하셔서 심히 좋았더라. 하나님이 선하게 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời tạo thế gian này là nhìn thấy là rất là tốt đẹp, nhưng mà cuối cùng thì con người rất là tốt đẹp nhất. 네, 사단이 그 인간을 무너뜨린 것입니다. Nhưng mà Satan thì cám dỗ con người. 이 역사는 계속 반복되는 것입니다. Lịch sử như vậy là liên tục. 세상의 역사는 반복이 됩니다. Lịch sử thế gian này cũng liên tục lặp lại. 그래서 우리가 역사 공부를 하는 것입니다. Cho nên là chúng ta cần học lịch sử. 우리나라가 왜 망했는지, 그럼 다시 망하지 않아야 되니까 과거의 역사를 배우면서 다시 실수를 저지르지 않도록 하는 것이 이게 교육입니다. Tại sao chúng ta cần học lịch sử thì là nước giúp đỡ cái này là chúng ta cần học lý do. 하나님은 너무너무 전능하셔서 우리 인간을 창조하시면서 바로 이 세상을 모든 거 다 다스리도록 맡기면서 혹시 인간이 타락할 수도 있으니까 대책을 세워 놓으셨습니다. Đức Chúa Trời đã biết rồi nếu mà con người bị cám dỗ, cho nên là cứ làm trước phương pháp. 창세기 3장 15절에 원시복음입니다. Sang Thế Ký đoạn 3 câu 15 thì giao ước đầu tiên. 최초의 복음 주신 것이죠. Đó là phúc âm đầu tiên. 여자의 손이란 바로 복음을 주셨습니다. Đó là dòng dõi phụ nữ. 모든 사람은 다 남자의 후손으로 태어나는데 여자의 후손으로 오실 메시아를 말한 것입니다. Thế là tất cả mọi người là sinh ra từ phụ nữ, nhưng mà đó là từ Messiah. 보라 처녀가 잉태아들을 낳을 것이요 그 이름을 임마누엘이 하리라. 그렇게 말씀하셨습니다. Thế là theo kinh thánh ở Sang Thế Ký đoạn 3 thì là phụ nữ là để sinh con, đó là con người Đức Chúa Trời. 그리스도께서 오셔서 인간을 속인 사단의 권세를 깨뜨리시고 우리를 그 손에서 건져 주실 것을 말씀하신 것입니다. Đấng Christ sẽ đến, sau đó thì là phá vỡ Satan, sau đó thì cứu rỗi chúng ta. 이 하나님 말씀 이 복음이 망대가 되어야 되는데 아담과 하와는 이것이 절대 망대가 안 되고 흔들려 버린 것입니다. Thế là sứ điệp của Đức Chúa Trời, đó là tháp canh của chúng ta, nhưng mà Adam và Eva thì không phải như thế. 추방당한 아담과 하와는 여기서 큰 교훈을 얻고 그 다음부터는 여자의 후손 피제사 이것이 뭔지 알았을 것입니다. Thế là Adam và Eva thì súp tố đã thì là học biết rồi là chúng ta thì điều học là cái gì. 그래서 그것을 자녀들에게 전달했을 것입니다. Cho nên là họ sẽ truyền đạt cho con. 그런데 가인은 그걸 절대 망대로 붙잡지 않고 아벨은 그걸 절대 망대로 붙잡았습니다. Thế Cain là không giữ giao ước như vậy, nhưng mà Abel thì là tháp canh tuyệt đối. 그래서 아벨은 양의 첫 새끼 피제사를 하나님 앞에 드렸는데 하나님이 그걸 받으셨습니다. Abel thì đưa ra con chiên đầu tiên, sau đó thì thờ phượng cho Đức Chúa Trời. 그러나
가인은 자기 노력의 소산, 종교라고 볼 수가 있겠죠. 자기 노력. 쉽게 말하면 곡식을 얻어서 그 힘써 농사져서 그 하나님 앞에 드렸는데 하나님이 그걸 받지 않으시고 아벨 것만 받으셨습니다. Thì ông Cain thì cứ nỗ lực sau đó thì trải qua của nỗ lực thì cho Đức Chúa Trời nhưng mà không chấp nhận được. 하나님 왜 그렇게 받으셨느냐? 히브리서 11장 4절 가서 보니까 그 예물이 증거한다. 그 예물 자체가 틀렸다. 그렇게 말씀하신 것입니다. Tại sao như vậy thì Hebrew đoạn 4 thì là Đức Chúa Trời nghĩa là trải qua ý là như thế. 가인이 사단이 또 침투하니까 사단이 또 가인을 무너뜨리면서 가인이 결국 아벨을 돌로 쳐 죽이게 되죠. Khi mà Satan tấn công Cain sau đó Cain thì là giết cho Abel. 그러면 가인은 언약을 놓쳤고 아벨은 죽었고 언약 전달할 사람이 없잖아요. 그러니까 하나님이 아벨 대신에 셋을 주셨다 그랬습니다. 세 번째 아들이 태어났는데 그 셋을 통해서 이제는 노아 안에 그 가문이 연결되고 이 세상에 복음이 전달되게 되는 것입니다. Thì ông tóm tắt lại là Cain là không giữ giao ước và Abel là chết rồi, bị chết rồi. Nhưng mà không còn người sau đó Đức Chúa Trời chuẩn bị. Thì còn thứ ba là Seth, sau đó thì truyền đạt phúc âm này thì Noah. 그 복음의 세상이 다시 시작이 됐는데 또 사단이 또 침투를 하는 겁니다. Thì ông bắt đầu lại thì là thời đại phúc âm nhưng mà Satan tấn công lại. 그래서 네피림 시대가 된 겁니다. Cho nên là làm lại thì thời đại Nephilim. 좀 사단이 완전히 장악한 시대가 된 것이죠. Satan cứ tấn công liên tục. 그래서 하나님께서 홍수를 내리셨습니다. Cho nên là Đức Chúa Trời thì là chuẩn bị hồng thủy. 하나님이 노아는 은혜를 받은 자다. 그 노아를 통해서 방주를 만들게 하시고 바로 언약 붙잡은 자를 살리셨습니다. Thì Đức Chúa Trời chuẩn bị Noah cứ làm thì tuyển để phúc âm. 그래서 창조 시대의 첫 번째 사건이 창조 사건이고 두 번째 사건이 타락 사건이고 세 번째 사건은 노아 홍수 사건입니다. Thì sự kiện thứ nhất là sáng tạo, sự kiện thứ hai là con người sa ngã và sự kiện thứ ba là phán xét bằng nước. 그 노아의 세 아들 셈과 함과 야벳을 통해서 이제 종족이 번성해 나가는데 어디까지 갔느냐? 저 시날 땅까지 갔습니다. Noah có ba con trai thì là Ham, Seth, thì con thứ ba, sau đó thì cái này nước khác. 그 시날 땅이 그 메소포타미아 그 남부 지역입니다. Đất Sinai thì bên này là vùng phía nam Mesopotamia. 거기서 수메르 문명이 시작이 된 것입니다. Từ đó thì bắt đầu văn hóa Sumeru. 그런데 사단이 또 인간에게 또 침투하는 겁니다. Nhưng mà Satan tấn công lại. 그래서 우리 이름을 내고 우리가 하늘 꼭대기까지 이르자 그러면서 바벨탑을 쌓기 시작했습니다. Sau đó các con người thì cứ thắp Babel. 하나님 모르는 문명이 시작된 것이죠. Đó là văn hóa không biết Đức Chúa Trời. 그래서 결국 바벨탑은 하나님이 다 무너뜨리시죠. Kết cục là tháp Babel sụp đổ. 언어가 혼잡해지고 그러면서 이제는 서로 말이 안 통하니까 그게 다 무너지게 됩니다. Loài người bị rối loạn, ngôn ngữ và phân tán. 지금도 그 메소포타미아 그쪽에 가면 지구라트라고 해갖고서 바벨탑 비슷한 그런 건물들이 많이 이렇게 쌓여 있다고 합니다. Hiện tại bây giờ thì ở đất Mesopotamia thì là có giống như tháp Babel. 그 창세기 11장입니다. Đó là Sang-te-gi 11. 여기까지를 창조 시대라고 합니다. Đây ôi là nước thời đại sáng tạo. 이 창조 시대에 네 사건이 있었는데 이런 사건들은 지금도 계속 반복되고 있는 것입니다. Thời đại sáng tạo có 4 sự kiện.
이런 역사의 흐름 속에서 복음이 어떻게 전달되었는지가 중요합니다. Trong dòng chảy lịch sử này, điều quan trọng là phúc âm đã được truyền đạt như thế nào. 복음이 우리에게까지 전달되었다는 자체가 기적입니다. Khi mà truyền đạt phúc âm cho tôi rất là tuyệt vời. 사탄이 어떻게든지 이 복음을 막고 복음과 인자를 무너뜨리고 핍박하고 죽이고 어떻게든지 말살시키려고 하는데 하나님은 기적적인 방법으로 이 복음이 우리에게까지 온 것입니다. Satan cứ tấn công là bắt bớ là sụp đổ hay là cam dỗ con người, nhưng mà đến tôi phúc âm. 하나님은 인간을 창조하실 때 절대 망대와 미션을 주셨습니다. Khi mà tạo dựng con người, Đức Chúa Trời đã ban cho họ tháp cánh tuyệt đối. 인류 역사는 반복됩니다. Lịch sử nhân loại luôn lặp lại. 하나님은 세상을 선하게 창조하셨지만 사탄이 자꾸 세상을 타락시킵니다. Đức Chúa Trời tạo dựng thế gian là tốt lành, nhưng Satan liên tục làm lại bảo hoại thế gian. 그때마다 하나님은 복음의 사람을 세우셔서 절대 망대를 세우시고 그 시대를 살리는 미션을 주셨습니다. Mỗi lần như vậy, Đức Chúa Trời lại sang những con người của phúc âm đến để dựng lên tháp cảnh tuyệt đối. 그래서 시대마다 절대 망대 미션에 재도전한 것입니다. Mỗi thời đại thì thay thức lại là tháp canh tuyệt đối. 애굽 노예 시대에는 복음 전할 사람이 모세밖에 없었습니다. Khi mà trong thời kỳ dân Israel làm là thời đại Ai Cập, 이 언약까지 0.1%를 쓰신 것입니다. chỉ Mô-se thôi, cho nên là 0.1%. 지금 유럽 교회는 무너지고 한국 교회도 전도가 안 돼서 운영에 몸부림치고 있습니다. Ngày này các hội thánh ở châu Âu đang sụp đổ. 초대교회가 미션 스케줄 40일을 집중한 것입니다. Và Hàn Quốc như vậy, cho nên là hội thánh lần đầu tiên thì tập trung là 40 ngày. 그 10일 동안 또 집중한 것입니다. Cũng tập trung 10 ngày. 사도행전 2장 41절에서 42절에 보니까 이때 3천 제자가 일어나고 5천 제자가 일어났습니다. Trong công vụ đoạn 2, 41 thì 3.000 môn đồ đã đứng lên, và sau đó thì 5.000 môn đồ tiếp tục. 미션 부담은 누구에게 있는가? Gánh nặng sứ mệnh thuộc về ai? 전쟁이 일어나면 전략을 누가 세우는가? Khi mà chiến tranh xảy ra, ai là người lắp chiến lược? 목사님들은 전략, 즉 말씀을 세우고 장로님들은 전술, 즉 소통을 서로 세웁니다. Các mục sư lắp chiến lược và các trưởng lão tập chiến thuật. 실제 전투는 군인들, 즉 성도들이 합니다. Còn thật chiến thực tế là do các binh sĩ, 실제 응답받는 사람들입니다. tức là các thành đỗ là thực hiện. 미션이 전달이 안 되고 틀리게 전달돼서 자꾸 안 되는 것입니다. Khi mà sứ mệnh thất bại vì không được truyền đạt đáp ứng hoặc bị truyền đạt sai, 미션 응답을 받아야 합니다. chúng ta phải nhận ứng đáp của sứ mệnh. 전도 특공대가 있습니다. Có một đối tác nhiệm truyền giáo, 비밀 결사대입니다. đó là một lượng bí mật. 12대 교구, 70대 교구 지역 장악하는 것입니다. 12 khu vực, 70 khu vực. 초대교회가 캠프로 들어간 것입니다. Hội thánh đầu tiên thì khi mà trại camp, 그래서 현장 중심의 절대 망대가 만들어진 것입니다. cho nên là tháp canh tuyệt đối lấy chiến trường. 사람 찾는 것이 전도 캠프입니다. Tìm kiếm con người chính là trại camp. 현장 분석의 키는 연령층 따라서 전략이 나옵니다. Chìa khóa của việc phân tích hiện trường là chiến lược theo từng nhóm. 우리나라도 이제 다민족 시대가 옵니다. Nước của chúng ta cũng là đa dân tộc. 그들은 지역과 자녀가 중요합니다. Các người đó là khu vực và trò con rất là quan trọng. 지방도 살아날 기회가 있습니다. Các địa phương cũng có cơ hội được hồi sinh. 우리는 여기서 절대 망대를 찾는 것입니다. Chúng ta cần tìm kiếm tháp cảnh tuyệt đối. 거의 90%는 다 흔들립니다.
đa số là 90% sẽ bị dao động. 흔들리지 않는 사람을 찾는 것입니다. Nhưng mà chúng ta phải tìm ra những người không bị dao động. 그래서 영적 상태를 먼저 보는 것입니다. Cho nên là trước tiên phải nhìn thấy là tình trạng thuộc linh, 삶의 상태를 보는 것입니다. nhìn vào tình trạng đời sống. 그래서 문제를 보고서 답을 주는 것입니다. Chúng ta nhìn thấy các vấn đề, sau đó thì câu trả lời. 본론입니다. Nội dung chính, 재도전의 필수 부분이 뭐냐? những phần thiết yếu của sự thách thức. 본론 첫 번째, 내 안에 절대 망대를 만드는 것입니다. Thứ nhất là dựng tháp cánh tuyệt đối bên trong chính mình. 절대 망대를 만들면 이것으로 모든 문제는 해결되는 것입니다. Nếu mà chúng ta điều này giải quyết mọi vấn đề, 777 기도에 모든 것을 두는 것입니다. đặt mọi sự vào câu nguyện 777, 묵상입니다. mặc niệm, 천천히 들으시고 많이 내쉬는 그런 기도입니다. hít vào chậm rãi, thở ra thật sâu. 77 기도의 기준은 내가 살고 영혼이 살고 몸이 사는 것입니다. Tiêu chuẩn của câu nguyện 777 là kiêu sống, não, bộ, linh hồn và thân thế. 우리가 언제 힘을 얻어야 되느냐? 매일 힘을 얻어야 됩니다. Khi nào mỗi ngày phải nhận được sức mạnh, 매시 답을 찾는 것입니다. mỗi giờ phải tìm ra câu trả lời. 매사에 편집, 설계, 디자인이 이루어지는 것입니다. Trong mỗi việc đều có biên tập, thiết kế và hoạch định. 이것으로 300%가 만들어집니다. Nhờ đó là hình thành 300%. 기준은 24입니다. Tiêu chuẩn là 24 giờ, 25가 옵니다. 25 giờ. 영원 작품이 나옵니다. Mãi mãi tác phẩm. 성경에는 365번이나 염려하지 말라 그렇게 말씀하고 있습니다. Trong Kinh Thánh có 365 lần dạy chúng ta đừng lo lắng. 본론 두 번째입니다. Thứ hai, 현장에 절대망대가 보이고 가게 됩니다. tháp cánh tuyệt đối tại hiện trường được bày tỏ. 사도행전 13장 1절에서 4절에 사도 바울 팀이 아시아로 갔습니다. Công vụ đoạn 13 thì đội Paulo đến châu A. 16장 6절에서 10절에 마게도냐로 갔습니다. Đoạn 16 thì đến Macedonia. 19장 1절에서 21절에 로마로 갔습니다. 19 đến Roma. 그렇게 가면서 바울은 네피림 사역 세 군데를 했는데 역사가 일어났습니다. Paulo đã thực hiện 3 điểm trọng yếu trong vụ Nephilim. 후대 치유가 일어난 것입니다. Sự chữa lành cho thế hệ sau. 마지막 세 번째입니다. Câu thứ ba, 절대망대의 기준입니다. tiêu chuẩn của tháp canh tuyệt đối. 언제 맡기고 우리가 다른 데 가느냐? Khi nào giao phó và chuyển đi. 남은 자가 남길 자로 바뀔 때입니다. Khi mà người còn sót lại trở thành người để lại. 하나님이 준비하신 자가 절대망대입니다. Khi mà Đức Chúa Trời chuẩn bị chính là 주께서 루디아의 마음을 여셨다고 말씀하셨습니다. Chúa mở lòng bà Lady. 순례자가 나올 때입니다. Khi mà xuất hiện người hành hương, 이미 빛을 가진 자입니다. đó là người đã có ánh sáng. 흑암 꺾는 정복자가 나올 때입니다. Khi xuất hiện ngài chính phúc phá vỡ. 흩어진 자 중에 파송된 자가 나올 때입니다. Khi mà trong những người bị phân tán có người được sai phái. 바로 파수꾼입니다. Đó là người là linh. 24, 25 영혼을 혼자 다 하는 자입니다. Đó là người cách các mốt tình thực hiện 24, 25 mãi mãi. 그리고 재앙 막는 정탐꾼이 나옵니다. Đó là tham tử, người ngăn chặn tai họa. 마지막으로 일곱째 포인트로 길을 드는 자, 대로를 닦는 자가 나옵니다. Đó là người giường cao ngột cơ và dồn đường cái. 셋들 금토일 시대 묵상 시대 하는 자입니다. Ba Hải Lăng, bà thứ 6, thứ 7 chủ nhật, bà thời đại mặc niệm. 이런 7포인트의 이런 중요한 사람이 나올 때 우리는 그 현장을 맡기고 또 다른 데 갈 수 있다. 그입니다. Khi mà có người quan trọng thì có 7 point thì chúng ta đi chuyển chỉ khác. 결론 맺고 말씀 마치겠습니다. Hôm nay kết luận. 되어지는 것이 보입니다.
điều tự nhiên thành hình sẽ được nhìn thấy. 3류는 하려고 합니다. Người hàng ba thì cố gắng làm. 2류는 잘 되는 것을 합니다. Người hàng hai thì làm điều đang thuận lợi. 1류는 되어지는 것을 합니다. Người hàng thứ nhất thì làm điều đã được làm nên. 누가 성공하겠습니까? Thế thì ai thành công được? 되어지는 것을 하는 자가 성공하겠죠. Chắc là làm điều được làm nên. 현장에 되어지는 것을 재도전하라. Hãy thay thức điều đang diễn ra tại hiện trường. 망대에 대해 재도전하라. Hãy thay thức chính hiện trường. 하나님의 말씀 성취가 응답입니다. Sứ ứng nghiệm lời Đức Chúa Trời chính là đáp ứng. 사람 살리는 것이 참된 응답입니다. Cứu sống con người mới là đáp ứng chân thật. 다니엘 세 친구는 불 가운데 들어가도 괜찮다고 했습니다. Ba người bạn của Daniel sẵn sàng bước vào lỗ lửa. 우리는 초대교회보다 훨씬 좋은 조건입니다. Chúng ta đang ở trong điều khoản tốt hơn hội thánh đầu tiên. 절대적인 것 말고는 어지간한 것은 안 하는 것이 좋다. Ngoài những điều tuyệt đối ra thì tốt nhất không nên làm những điều làm 안 thường. 가는 시계는 하루에 1초라도 맞는다. Một chiếc đồng hồ chất cứng thì 1 giờ mỗi ngày. 답을 얻어야 합니다. Chúng ta phải nhận 그래서 재앙 시대를 막아야 합니다. để ngăn chặn thời đại tai họa. 우리나라도 점점 종교 차별주의 시대가 오고 그러면서 복음 못 전하는 시대가 오고 있습니다. Nếu mà ở nước Hàn Quốc là bây giờ đang gặp mặt khó khăn thì là thời đại tôn giáo cho nên là hơi khó khăn truyền đạt phúc âm. 유럽은 벌써 시작이 됐어요. Ở châu Âu bây giờ đang bắt đầu rồi. 그래서 오직 예수 그리스도만 길이다 그렇게 말하면 그 고소하면 그게 법에 저촉되게 돼 있습니다. Nếu mà chúng ta truyền bá phúc âm duy nhất thì ở châu Âu thì cái này là có vấn đề. 보니까 동성애자인데 동성애자라 이제 그거 나쁘다. 그래서 그거 말하면 그거 차별됐다고 또 가서 신고하면 또 고발당합니다. Khi mà người có vấn đề linh tinh linh thân thì bạn là có gặp vấn đề thì cái này là không đúng. 지금 공산주의 뭐 베트남이나 뭐 중국 같은 데는 주일학교 하면 법으로 안 되게 돼 있습니다. 그래서 주일학교 자체를 못 해요. 이렇게. Ví dụ khác thì Cộng sản là nước Việt Nam thì là thờ phượng Chủ nhật thì cũng không được đâu. 그래서 어린이 모아놓고 복음 전하면 그게 법에 저촉되는 겁니다. Khi mà ở Việt Nam thì truyền đạt phúc âm cho trẻ con thì cái này phát. 사단은 시대마다 항상 복음 막는 그 전략을 씁니다. Satan luôn luôn thì tấn công và để ngăn chặn phúc âm. 그 마지막에 요한계시록에 보니까 막 짐승의 표를 받게 하고 복음만 못 듣게 하는 그런 엄청난 그런 사건이 도래하게 되죠. Theo kinh thánh khai huyệt là Satan luôn luôn ngăn chặn là phúc âm. 우리가 바로 사단이 역사하기 전에 우리는 복음의 문화를 더 점점점 바로 세워나가야 되겠습니다. Trước khi Satan tấn công thì chúng ta phải chuẩn bị văn hóa phúc âm. 그래서 우리가 성탄 페스티벌을 하는데 이건 복음 문화를 우리가 세워나가는 것입니다. Thì hôm nay có sự kiện festival Giáng sinh, cái này là văn hóa. 오늘 4시부터 시작해서 성탄 페스티벌이 시작되는데 또 그 전에 뭐 준비도 하고 여러 가지 또 뭐 그런 카페도 막 열고 여러 가지 있죠. 그런데 그것들이 다 이게 우리는 복음의 바로 콘텐츠를 만들어내는 것이다. Chiều nay 4 giờ bắt đầu sự kiện này cho nên là chúng ta chuẩn bị gì đó thì là bầm như vậy. 그래서 시대적 재앙 막는 복음의 답을 가진 자로 망대 여정 이정표의 빔을 누르시는 여러분 되시기를 그리스도로 축복합니다. Chúng ta hay cùng nhau thì chúc phúc thì là tháp canh tuyệt đối. 옆 사람을 축복하겠습니다. 예배에 성공하신 것을 축하합니다. 하고 인사하세요. 세상 살리는 축복을 누리시다.
기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 하나님께서 재앙 시대에 참된 복음 주셔서 절대 망대 미션을 세워나가게 하심을 감사합니다. 하나님께서 오늘도 또한 온 성도가 복음 안에 축복 누리는 한 날이 되게 하여 주옵소서. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.